Lên clip sử dụng cây càng cua cho cả nhà mình xem nha. Đây, giấy tay của bạn này rất là nhiều luôn cả nhà. Và giấy tay này rất là dai nè, cho nên là rất là phù hợp để sử dụng cây càng cua. Trước tiên thì em vẫn sẽ bóc tách ra cả nhà nhé. Cố gắng tách ra để chúng ta có thể đút cây càng cua vào. Vặn thôi. Giấy bám rất là chặt nha. Cả nhà đi cái cây này của em là biết. Cái này của em là thuộc dạng là tầm trung rồi nhá, không có mềm đâu, khá là cứng rồi đấy. Nhưng mà vẫn cong cần này. Cái tay của bạn này khá là nhạy cảm. Bạn khách này cũng là lần đầu lấy tay bên em nhé. Bạn này từ Sài Gòn qua đấy. Thì Sài Gòn, Đồng Nai qua khá là nhiều rồi nhỉ. Cũng may mắn là trước giờ chưa có cái phản hồi nào tiêu cực cả. Anh em cũng đều rất là ok, rất là tuyệt vời luôn. Mọi người từ xa tới ủng hộ á, mà mọi người được cái trải nghiệm ok thì em rất là vui. Cái ngón tay của em nó bị đen đen đấy là do dính keo nha cả nhà, không phải là bẩn đâu nha. Em hay làm việc ở trong nhà nên là nó dính keo. Đây, sau khi tách ra em sẽ lấy cây nhíp này em xé ra thêm nhé. Xong rồi bóp cái đầu ở giữa cho nó nhỏ lại. Đấy, bóp hai bên lại đấy, để chúng ta tạo một cái nếp mỏng để cho đút cái càng cua vào. Đấy, cái lúc mà đút cái càng cua này vào, anh chị em mà nào mà mới làm thì cẩn thận nha, để ý xem là cái càng cua nó có bị vướng vào cái thành tay em nha. Nếu không mà chúng ta vặn là có thể chảy máu đấy, rất là đau luôn. Đấy, vặn chậm này, vặn nhanh quá là bị đứt rồi cả nhà, cứ từ từ thôi nha. Đấy, rất là phê luôn. Quả này luôn một phát ra hết luôn, sạch luôn cả nhà. Đấy, những cái giấy dai này thì sử dụng cây càng cua là quá tuyệt vời này. Đấy, cái video này em quay khá là vội nha. Đấy, nên là em không có quay lâu đâu. Những cái khúc mà gãi ngứa này kia em sẽ cắt bớt đi nhé. Chủ yếu là lấy sạch giấy cho cả nhà mình xem thôi. Đấy, cảm ơn tất cả mọi người đã xem clip của em nha. Nếu mà thấy hay thì nhớ thả tim và chia sẻ cho em nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.